Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận cái main PC Arox H81M DGS review là 2.01 nha các bạn. Hiện trạng của con này mình kiểm tra, mình thấy là nó mắc nguồn 1.05 BCH nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn và đo cho các bạn xem là tại vị trí con Q33 nha các bạn. Tại vị trí Q33 đó. Đây là cái con phép nó sẽ cấp nguồn cho ra là nguồn 1.05 BCH nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem. Rồi các bạn cũng quan sát cái đồng hồ. Rồi mình kích nguồn nha các bạn. Quạt quay nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra tại con Q33 nha các bạn. Đó, các bạn quan sát cái đồng hồ của mình nó chỉ còn có 0.4V nha các bạn. Và mình kiểm tra cái cực G. Cực G này đang bị mất nguồn nha các bạn. Cực G của con Q33 đang bị mất nguồn. Cực D thì ok nha các bạn, cực D có nguồn. Nhưng mà cái cực S là còn có 0.4 nha các bạn. Đó, nguồn 1.05 BCH còn có 0.4V. Rồi mình dò ngược lại cái chân mà điều khiển cái cực G đó là từ con BU4 nha các bạn, LM324. Nó phụ thuộc vào chân 4, 5, 6, 7 nha các bạn. Đó. Từ chân 7 nó sẽ đưa vào chân cực G của con Q33 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo tại con B4 nha các bạn. Đó, mình sẽ đo tại con B4 cho các bạn xem các chân 4, 5, 6, 7. Rồi mình sẽ kích nguồn. Quạt quay nha các bạn. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ đo vào chân 4. Chân 4 có 12V nha các bạn. Đó, chân 4 có 12V. Chân số 5 là chân Enable này nha các bạn. Chân này nó 0V này nha các bạn. Đó. Đó, chân này nó có 0.3. Chân phép FB, chân hồi tiếp nha các bạn. Rồi, chân này là chân điều khiển cực G nè. Chân này 0V luôn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ xem bo view nha các bạn. Đó, và mình sẽ dò tại cái chân số 5. Tại chân số 5 của con BU4 nha các bạn. Chân số 5 thì nó sẽ từ một cái cầu phân thế đưa ra nha các bạn. Đó là cái con RB4 và RB528 nha các bạn. Hai cái con điện trở này nó là một cái cầu phân thế nha các bạn. Và nó sẽ là chân Enable nha các bạn. Nó sẽ đưa vào chân số 5. Thì mình xem coi hai cái vị trí này đó, nó có nguồn đưa vào cái chân cầu phân thế, nó có nguồn chưa nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra tại con RB4 nha các bạn, xem nó có 3V cấp vào chưa nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ mở nguồn. Các bạn quan sát là mình sẽ kiểm tra con RB4 nha các bạn. Đó, có 3V nha các bạn. Đó, RB4 có 3V mà phía đầu bên cầu phân thế đó, mất nguồn. Tại đây mình xác định là nó sẽ có hai cái tụ nha các bạn. Mình nghi ngờ là hai cái tụ này bị rỉ làm cho mất nguồn tại chân số 5 con B4 nha các bạn. Hai cái tụ đó là CB962 và CB963 nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cách ly từng tụ ra để mình kiểm tra nha các bạn. Để coi xem, mình sẽ cách ly từng cái tụ ra.
vẫn chưa có nguồn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ thay thế một cái cầu phân thế đó là RB4 và con RB528 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kiếm hai con điện trở nha các bạn, cầu phân thế mình sẽ thay vào và mình kiểm tra xem nó có cái nguồn enable cho nha các bạn tại chân số 5. Rồi sau khi mình thay thế cái cầu phân thế vào chân số 5 của con BU4 nha các bạn, đó là mình thay hai con điện trở RB4 và RB528 nha các bạn. Sau khi mình thay xong, bây giờ mình sẽ cắm nguồn và mình sẽ đo xem là chân số 5 nó có nguồn chưa nha các bạn. Đó là cái chân enable. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn nha các bạn. Rồi mình sẽ đo. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn và mình sẽ đo tại cái cầu phân thế này nha các bạn. Rồi như vậy là cái chân số 5 nó đã có nguồn nha các bạn. Và máy đã có tiếng bíp nha các bạn, báo RAM. Rồi bây giờ mình sẽ đo ngay chân số 7 của con B4. Rồi số 7 B4 có volt nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo vào cái chân ếch nha các bạn, coi 1.05 có chưa nha các bạn. Rồi ok, 1.05 đã có nha các bạn. 1.05 đã có. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn RAM và xem máy có xuất hình không nha các bạn. Rồi máy đã xuất hình. Máy đã xuất hình nha các bạn. Đây mình sẽ cho các bạn xem. Đây nha các bạn. Như vậy là máy đã xuất hình. Rồi như vậy nguyên nhân là do bị lỗi cầu phân thế tại chân số 5 B4 nha các bạn. Sau khi mình thay thế cái cầu phân thế thì cái main H81 đã hoạt động nha các bạn. Arox H81 đã hoạt động. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.